Xin chào tất cả các chị em thân yêu. Như đã hứa thì ngày hôm nay là có sẽ hướng dẫn mọi người cách rửa mặt với các cái dụng cụ rửa mặt làm sao cho sạch nhất bằng bạch tuộc rửa mặt và mút bọt biển của Hàn Quốc này. Và đây là một trong những cái cặp đôi mà rất là hot và rất là khó khăn để Na nhập về. Thế ngày hôm nay Na sẽ hướng dẫn các chị em làm sao mà sử dụng sữa rửa mặt với các dụng cụ như thế này thì nó để có một cái làn da sạch sẽ tuyệt vời nhất để hấp thu các cái dưỡng chất của kem dưỡng và nhá. Này thì ổn. Bây giờ thì đầu tiên thì em sẽ làm ướt cái mặt của mình nhá. Tạm thời thì em sẽ dùng cái này để làm ướt mặt mình. Đấy. Đấy. Thế là bình thường thì bên Placenta thì nó có hai cái sản phẩm, đó là sữa rửa mặt gel và sữa rửa mặt bùng khoáng. Thế thì ngày hôm nay em sẽ hướng dẫn mọi người cách sử dụng sữa rửa mặt gel nhé. Đó. Nếu mà bình thường á, thông thường thì nếu mà chị em nào ấy mà không có cái loại sữa rửa mặt gel này thì các chị em có thể sử dụng cái loại rửa mặt thông thường nhá. Đấy, nhưng mà sữa rửa mặt gel này ở Placenta thì nó có một khác biệt, đó chính là nó là tạo bọt sẵn cho các chị em rồi, chỉ việc xịt ra và rửa thôi, không cần phải tạo bọt nhá. Đấy. Đấy, bình thường nếu như các chị em chưa tạo bọt được ấy, không có cái sữa rửa mặt tạo bọt sẵn như của Placenta thì các chị em có thể sử dụng cái mút bọt biển này để các chị em có thể tạo bọt cho da của mình nhá. Đây, thế bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái bọt biển này để chúng ta rửa mặt. Việc sử dụng cái bọt biển cái mút bạch tuộc này rửa mặt thì đảm bảo cho làn da của các chị sạch sẽ tuyệt đối luôn nhé, bởi vì là nó có cái độ ma sát ở đây này. Một cái con bạch tuộc này nó rất là rẻ thôi các chị em ạ. Bình thường các chị em mà mua cái sản phẩm bên Na thì đã sẽ tặng cho các chị em nhé, tặng cho các em rửa mặt. Đấy, dùng tay thì nó cũng không được sạch sẽ lắm đâu, cho nên là mình dùng cái con bạch tuộc này để rửa mặt đấy thì đảm bảo da nó sạch sẽ, mà giá nó khá rẻ mà sử dụng rất là lâu luôn. Nhưng mà con bạch tuộc đấy các chị em có thể dùng cả năm nó mới hỏng ấy, có khi lại hơn. Đấy, khi mà chúng ta rửa xong rồi nhá. Thế thì bình thường là em chỉ làm bình thường các chị em rửa mặt thì rửa khoảng tầm trong cái khoảng là từ 100 đến 120 giây là ok nhất nhá. Em sẽ hướng dẫn qua. Sau khi mình rửa bằng cái mút bạch tuộc này rồi thì các chị em bình thường là chúng ta sẽ vả nước vào mặt đúng không? Nhưng mà ngày hôm nay thì nó đã có một cái dụng cụ này, các chị em không cần phải vả mặt trực tiếp vào mặt nhé, mà sử dụng cái mút bọt biển này. Ở spa thì người ta hay sử dụng cái mút bọt biển này, các chị em lấy mút bọt biển này, các chị em nhúng nước sau các chị em vắt sạch. Sau đấy là chúng ta sẽ lau như thế này. Đấy. Các chị em có biết là cái mút bọt biển này nó sẽ giúp cho các chị em lấy sạch tất cả các bã nhờn rồi xả các cái bụi bẩn, nó có tác dụng hút nữa đấy, hút tất cả các cái bụi bẩn và những cái chất dơ ở trên mặt của mình và lấy đi sử rửa mặt luôn. Đấy, đảm bảo da mềm mại và rất là sạch sẽ luôn nhé. Và ở spa này các chị em thấy là mình mà đi massage các kiểu rửa mặt đấy đều sử dụng cái mút bọt biển này. Thì ở đó thì em thấy đa số là người ta chỉ sử dụng cái mút bọt biển bình thường thôi. Nhưng mà nếu mà các chị em mà có điều kiện thì sử dụng cái mút bọt biển của Hàn Quốc này sử dụng rất là lâu và rất là mềm da. Đấy, sau khi như thế này là các chị em đã có một làn da sạch sẽ rồi, sạch sẽ luôn nhá, không cần sử dụng vả lại nước, mà các chị em không cần phải vả và băng tung tóe rồi mặt ướt hết các cái nước đâu, mà chỉ cần sử dụng cái mút bọt biển này, tại vì là nó có cái tác dụng là hút cái sữa rửa mặt với cả bụi bẩn, nó hút vào cái bọt biển này. Đấy, các chị em sau khi dùng xong thì các chị em vắt nước và chùi sạch như thế thì đem cất đi, thế là xong. Đó, các chị em thấy chưa, đảm bảo quá tuyệt vời luôn. Mà cái này thì em có tặng kèm khi mà các chị em mua sản phẩm của Placenta nhá, các cái sản phẩm ở bên em sẽ tặng. Hoặc là chị em nào mà nếu mà không muốn mua cái sản phẩm bên em ấy thì em có thể bán một cái bút như thế này. Bình thường người ta bán là khoảng 85 đến 90 ngàn, nhưng mà em chỉ có lấy khách thì em chỉ bán 65.000 thôi. Các chị em nào mua thì có thể mua ngay nhá, không hết, tại vì em chỉ có về 200 cái thôi mà chỉ để lấy 100 rồi, còn được 100 em nữa thôi. Nhanh tay nhé các chị em nhá.